Nếu không phải thời gian thì cái gì làm nên giá trị của chuyện tình yêu? Là hoàn toàn là cái phần cảm nhận của mỗi cá nhân trong tình yêu muốn đạt được cái mơ ước của mình theo ý mình khó khăn vô cùng. Ngay cả tình yêu đối với họa sĩ, ngay cả tình yêu đối với những người trong nhà, tất cả ngay là mình cho đi sống để mà lúc nào cái con tim của mình nó phải rộng mở trước tất cả mọi người. Cái khát vọng ông ấy muốn diễn tả những cái gì lâu nay vào trong đầu óc mình mà không đưa lên hình ảnh được. Không cần phải nói nhiều, tôi có đưa cho một anh họa sĩ ở Viện Hàn Lâm Đức xem bức tranh ấy. Ông quỳ xuống, ông hôn cái tờ giấy. Xin chào mừng mọi người cùng quay trở lại với Yêu Lành. Đang là mùa thứ 4 với một khách mời đặc biệt mà chúng tôi đã cùng có mặt ở Huế. Con xin được chào mừng bà Xuân Phượng quay trở lại với Yêu Lành. Thực ra có thể mọi người không biết nhưng mà ngồi ở đây thì cách bờ sông chắc chỉ vài chục bước chân. Sông Hương, một con sông rất là nổi tiếng của xứ Huế. Nhưng mà trời thì hơi mù, hơi mưa một chút xíu. Và lúc mà bà ngồi đây và chúng tôi chuẩn bị bấm máy thì bà có nói một câu là: trời ơi, ở Huế mà ở một mình mà trời mưa thì buồn lắm. Bà trải qua nhiều ngày mưa buồn như thế chưa ạ? Đếm không hết. Nhưng lúc đấy là lúc nào, giai đoạn nào ạ? Cái thời nhỏ thì mình đi học. Thành ra cái thì giờ nó buồn nó cũng không nhiều. Nhưng mà sau này, sau khi đã dày dặn chinh chiến, sau khi đã trải qua không biết bao nhiêu cuộc đời rất là nhiều cái xáo động rồi, thì khi mà tôi trở về vườn bà ngoại ở Huế, mà những cái trận lúc cái vườn nó đã trở thành cái chùa rồi, là chùa Huyền Không á, thì khi nào ngồi với cái gốc nhãn mà em biết rằng đó là cái gốc mà mẹ tôi đã chôn nhau của tôi ở đấy rồi, ngồi ở đây mà nhìn qua lâm tông mưa phùn, ở bên cạnh là cái tiếng chuông chùa nó vẳng lại, cái đằng sau chùa là tất cả những cái hũ hài cốt của gia đình tôi thờ đằng sau, có riêng của mình tôi đơn độc ngồi ở trong một cái chòi gần chùa và ngắm mưa. Thì phải nói rằng là buồn thật, và bao nhiêu cái kỷ niệm cũ nó trở về, và mình cảm thấy rằng kia thế mình còn có một mình nữa. Bao nhiêu chị em, cha mẹ, chồng mình cũng đã nằm ở cái hũ cốt ở đằng sau chùa rồi, có một mình ở lại như vậy. Thế là thắp một nén nhang, cắm vào bàn thờ và nói với mọi người rằng là con em đã về đây. Thì phải nói rằng lúc ấy lâm tông mưa phùn, mà cái hoàn cảnh như của tôi buồn lắm. Buồn nhất khi đến tuổi của bà thì chính là cái điều là nhìn xung quanh không còn ai ạ. Cái những ảnh người đã mất thì để treo lên tường á, lúc nào mà có thể xem được là thấy ảnh người đã mất vậy. Và mình nghĩ rằng là lắm khi là có thể như là ngớ ngẩn ấy, đó là kia thế đời là mộng hay là thật. Lạ lắm, đời là mộng hay là thật, mà đời mình chả có gì là mộng, hết sức là thật, hết sức là tàn, có thể nói là hết sức là thực tế, hết sức là quyết liệt. Nhưng mà có lúc về Huế, tự nhiên về Huế nó mềm lòng lại, mình trở về với những kỷ niệm xưa nó nhiều đó, và mình cảm thấy rằng là không biết tại sao mình còn tồn tại đến tận bây giờ. Những cái lúc ấy là những lúc gọi là bi quan. Bi quan. Còn lúc lạc quan thì theo bà tại sao? Tức lạc quan thì không bao giờ không có buồn đi, không có nhớ gì cả, hoặc là đi về Huế mà gặp những cái trời nắng đẹp mà, và những cái hoa nhãn nó rơi xuống đầy cả một cái vườn, thì lúc ấy mình phải cảm thấy mình mừng là mình còn sống để đi dự những cái này.
Nhưng mà lúc trời mưa thì nghĩ lại ơ kìa, tại sao mình còn là như thế này trong lúc tất cả những người thân yêu của mình đi hết rồi. Nó rất là, tâm trạng tôi rất là thay đổi như thế. Nhưng khi bây giờ bà ngồi, thôi giả sử như ngoài không mưa mà là trời nắng đi thì bà nhìn lại cuộc đời bà 95 năm qua thì nó nhanh hay nó chậm ạ? Sau khi nói chuyện với em thì tôi nhận một cái điện trưa nay bảo rằng chiều hôm nay sẽ có mấy chục em ở Huế muốn đến thăm, gặp, nói chuyện, chơi. Thì mình tự nhiên mình thấy người mình nó lại ơ kìa, đến tuổi này mà còn được như vậy thì không so với ai, so với bạn bè mình thôi. Thì mình thấy mình là người may mắn. Và cái may mắn này phải trả giá rất đắt, phải trả giá rất là khốc liệt. Nhưng mà dầu sao cuối cùng của sự trả giá này là một cái niềm, tôi nghĩ một cái tuyệt vời nhất ấy, là mình không cảm thấy mình cô đơn. Cứ tưởng cô đơn là nhẹ nhàng, cô đơn là một vũ khí giết người rất ghê, rất sâu sắc. Khi mình cảm thấy không còn một cái gì nó vướng víu vào cuộc đời mình tự nhiên mình tách ra khỏi, mình sống chơi vơi như không có gì, thì lúc ấy là lúc nguy hiểm nhất. Thì tôi tránh cái đó. Em hỏi tôi là bây giờ có cô đơn trời đấy mà, nếu trời nắng, hôm nay thì mưa nhưng mà nghĩ rằng chiều hôm nay có những cái em đến sẽ nói chuyện với mình thì là mình thấy là, cho nên rằng có những bạn tôi, những cái bạn mà hiểu tôi nhiều đó và hay chì chiết tôi ấy, thì nói bà là một hòa thượng thích tụ tập. Đúng, tôi thấy đúng như vậy. Mình không phải tụ tập để hoan hô cái gì hết, nhưng tụ tập để thấy cái đầm ấm của tiếng cười, để thấy cái sự trao đổi với nhau nó có những cái đồng cảm đặc biệt. Thì theo tôi nghĩ rằng được những cái đó thì dầu mưa hay nắng cũng không có ảnh hưởng gì. Nhưng mà bà nhìn lại thì 95 năm cuộc đời của bà đã nhanh hay là chậm ạ? Như chớp mắt, nói thật là như chớp mắt. Tôi lúc nãy là lúc đi ăn cơm về, tôi đi ngang qua cái trường, một bên là trường Quốc học, một bên là trường bây giờ gọi là Hai Bà Trưng, hồi xưa gọi là trường Khải Định và trường Đồng Khánh. Nó có một con đường nhỏ nhỏ ở giữa mà bọn tôi hay nói là con đường chim sẻ, tại nó nhiều chim sẻ lắm mà nó đẹp, hai bên bóng phượng dài này. Mình nhìn đấy, thì tôi nghĩ rằng tôi có nói chuyện với Thùy Minh, đây là con đường chim sẻ, đối với tôi rất nhiều kỷ niệm. Mà tự nhiên hôm nay mình lại đi vào con đường ấy, vẫn nhìn thấy cái bóng cây ấy, những cái rặng cây ấy, thì thấy đời nhanh quá. Không ngờ như thế mà đã gần 100 năm đi qua thì ghê quá, nhanh thật. Con thấy một cái điều khá đặc biệt là lúc mình còn trẻ thì thời gian trôi rất chậm. Có khi những bạn, ví dụ trẻ con nhà con bây giờ là ngồi nói là chứ mẹ con chán quá, tức là lúc nào cũng kêu chán, chỉ có ngồi không một tí là kêu chán. Nhưng mà đến càng cái tuổi lớn hơn thì cái ngày nó trôi qua nhanh hơn. Theo bà tại sao ạ? Bây giờ tôi thấy một cái ví dụ rất nhỏ là tôi quen những cái đứa bé nào tôi còn bế nó vào tay, thế xong lúc mình gặp nó lại nó thành một cô thiếu nữ rồi. Thế là trong đầu óc mình không kịp nghĩ nó là một con bé này, mà chỉ nghĩ nó là cái lúc mình còn bế nó thôi. Cho nên cái thời gian đó mà nó nhanh một cách lạ lùng. Bây giờ bảo là ai nói rằng là tôi thì lắm khi tôi không nghĩ là tôi đến tuổi 95 đâu. Không ngờ nó đến như vậy, nó đến một cách rất là chớp mắt, nhanh chóng. Cho nên có những người nói là thoi đưa mà. Đúng thật đấy, thời gian như thoi đưa, nhanh lắm. Nhưng mà theo bà tại sao, con đang ngồi nghĩ tại sao cùng một cái đơn vị thời gian, cùng những cái tích tắc đấy, mà vậy sao với cái tuổi già nó lại nhanh hơn ạ? Nhanh ạ. Tại vì các bạn biết không, cứ bảo là người ta gần già thì là thôi già thì chết. Nhưng mà già ham sống lắm, sợ chết vô cùng. Mình cứ nghĩ rằng thôi thì lúc đến giờ đó thì thanh thản ra đi, nghĩ như vậy.
hay là Trịnh Công Sơn bảo là đời là cát bụi này kia, nói rất là không sợ thời gian, không sợ không gian. Nhưng mà khi tôi có một người bạn cũng hay đưa những cái thuyết như vậy, nhưng mà cái anh bác sĩ mà săn sóc cái người bạn đó nói rằng là trước khi mà hấp hối, anh ta cầm chặt lấy tay tôi bảo: bác sĩ ơi, làm sao cho tôi sống thêm vài năm nữa, tôi còn quá nhiều dự định tôi chưa làm xong. Thì ông bác sĩ bảo là cho nên những người mà nói đời là cát bụi rồi ra đi nhẹ nhàng là không có người nào. Người già, nhất là người già, đến lúc mà gần lúc mà xa cõi đời thì càng ham sống hơn. Rất lạ. Tôi hồi bé tôi học một cái thơ ngụ ngôn của La Fontaine, một cái ông làm thơ ngụ ngôn. Ông nói rằng có một cái anh tiều phu, anh gánh một gánh củi đi về rất nặng, buổi chiều tối rồi mà phải lên cái dốc, mà ở nhà thì vợ con không có thức ăn. Ông khổ quá đi, bảo thần chết ơi, đến cho tôi đi đi, tôi không thể chịu nổi cuộc sống này nữa. Đến khi thần chết hiện ra với cây hái hỏi ông cần gì tôi, thì ông kia bảo ông làm ơn gánh giùm tôi gánh củi. Không dám nói là mình chết nữa. Tức là đấy một cái ngụ mà tôi thấy rất đúng. Cho nên đối với tôi chẳng hạn, nghĩ là năm nay 95 cho là mình thọ đi nữa là 5 năm nữa. Thì 1 năm qua đi, 2 năm qua đi, 3 năm qua đi thì càng thấy cái thời gian mình nó ngắn đi dần. Vì nó có cái giới hạn. Mặc dù đưa ra lý luận gì thì lý luận, nhưng mà theo tôi nghĩ rằng cái việc ham sống là cái lẽ dĩ nhiên của mỗi sinh vật ở trên trái đất này. Không phải mình, con vật nó cũng thế thôi, nhưng mà con người ý thức được thì càng thấy là càng ham sống. Cho nên em hỏi tôi rằng là tại sao khi về già thấy cuộc đời như thế nào, thì tôi nghĩ rằng càng về già càng thấy rằng cái dây đời nó ngắn lại rồi. Thấy rất rõ ràng. Chính vì thế nên là ngay từ trang đầu tiên của Khắc Đi Khắc Đến, cuốn sách mà bà sắp ra mắt, thì đã là một cái sự hơi níu kéo, đúng không? Đúng rồi. Tại vì bà tua nhanh, mọi người sẽ theo dõi là chúng ta cũng đến tập thứ 3 của Yêu Lành cái mùa này. Thì bà có rất là nhiều những kỷ niệm, đã bắt đầu phòng tranh Lotus, rồi cháy, rồi gặp các cái họa sĩ. Thế nhưng tua thật nhanh đến trang đầu tiên của cuốn sách thì là cái khoảnh khắc bà gần như hơi quyết định là gửi đi cái giấc mơ của mình. Đúng. Chắc là đã day dứt đến mức độ là bà phải viết một cuốn sách. Tôi cảm thấy là cái cuộc đời nó còn ít năm nữa thôi, thì những cái gì mà mình cảm thấy nó tâm huyết với mình phải đưa ra. Và sau cái kết quả thật là tôi không ngờ của cái cánh gồng gồng, thì tôi thấy là có những cái việc mà tôi muốn nhắn lại, tôi muốn gửi lại như là một cái lời, nói lời dối răng thì nghe nó có buồn quá, nhưng mà lời gửi lại cho lớp trẻ là có một người đàn bà vì muốn theo đuổi một cái sự nghiệp, một cái ước mơ của mình, vì muốn thực hiện ước mơ của mình mà chịu đựng không biết bao nhiêu là khổ nhục, không biết chịu đựng không bao nhiêu là vất vả. Khi nào mà đã đọc Khắc Đi Khắc Đến mới thấy rằng không ngờ cái bà này bà cực đến thế, nhưng mà đi theo được một cái giấc mơ của mình không bao giờ là bình yên. Nếu giấc mơ ấy nó đi đến một mục đích mà mình quyết tâm đến cùng, mình theo, mình không bỏ lỡ, thì cái giấc mơ ấy nó khó khăn lắm. Trong tình yêu cũng vậy thôi. Em suy nghĩ thêm, trong tình yêu muốn đạt được cái mơ ước của mình theo ý mình khó khăn vô cùng. Thì trong cuộc đời của tôi thì tôi cũng thấy rằng là cái quyển Khắc Đi Khắc Đến là một cái giai đoạn 30 năm trời tôi đi làm triển lãm ở nước ngoài, thì đó cũng là một cái lời tự bạch. Thì thấy đấy các cháu này, các em này, các anh, các chị thấy chưa? Cuộc đời một người đàn bà đáng lẽ an nhàn thì không chịu, cứ xông vào những cái chuyện như thế để mà chịu cực, chịu nhục, chịu vất vả như thế để thực hiện ước mơ của mình. Thì đó là một cái kinh nghiệm, có thể những bạn khác cũng có thể nghĩ về cuộc đời mình và biết đâu là dựa vào đấy sẽ nhìn thấy những kinh nghiệm khác. Mà tôi cũng chưa xong đâu. Tôi định
Năm nay là 95 thì ra cái quyển Khắc Đi Khắc Đến. Và nếu tôi còn được sức khỏe, tôi còn được cái không bị lẫn quên, thì năm tôi 96 tuổi tôi ra một quyển thứ ba, quyển nữa. Cái quyển này sẽ nói về những năm tôi làm phóng viên chiến trường, thì rất là khốc liệt và nhiều chuyện để các bạn có thể xem ở đấy để mà thấy một cái gì đó mà mình có thể nói theo. Bà có nhắc đến một cái điều là cũng giống như tình yêu. Thực ra tất cả thì đều là tình yêu. Nhưng tình yêu một cái điều mà mình sẽ có một cái mong muốn, và mình nhất quyết thực hiện được cái điều đấy. Nhưng mà con cảm giác đấy cũng là lúc đau khổ bắt đầu. Tức là mình mong cái đấy quá mà nếu mình không được thì sao? Cái sự biết đủ thì như thế nào, đến cái độ nào thì thấy là đủ rồi và đủ hạnh phúc rồi? Tôi có đọc kinh Phật, tôi thấy những cái đoạn mà tôi rất tâm đắc. Nghĩa là nếu mà anh ôm cái gì vào là anh bắt đầu anh khổ rồi. Nếu anh biết buông thả, anh biết bình tĩnh nhìn lại cuộc đời mình, đừng có hăng hái như thế, đừng có lao người như thế, đừng có cương quyết làm đến cùng như thế, thì mình nhẹ nhàng hơn nhiều. Nhưng mà mỗi người một tôi không có đủ cái Phật duyên để mà đi đến những cái như vị Bồ Tát được. Cho nên tôi vẫn còn là một con người rất là trần tục. Cho nên là tôi rất đồng ý là thế này. Trong tình yêu, không phải tình yêu nam nữ, mọi cái tình yêu, nếu anh biết dừng đúng lúc, nếu anh biết đừng có đi đến cùng một cách quyết liệt, thì anh đỡ đau khổ nhiều. Nhưng mà như tôi là vì cái tính tôi không có đủ cái sức thiền mạnh mẽ để mà dừng lại. Tôi đi đến cùng thì tôi có buồn phiền thật, nhưng mà tôi cũng rất là hài lòng với mình. Đó là thế là cái điên rồ của mình thực hiện cho bằng được, và mình đã thực hiện được. Cho nên nói cái đó thì tôi thấy rằng là cái đó tùy. Những cái bậc hiền triết thì nói về sự buông thả, sự dừng chân. Nhưng mà tôi thì tôi lại nghĩ rằng tôi muốn đi đến cái sự kết quả mà mình mong muốn. Đấy là ý của tôi. Bà nhìn cái hành trình cho cái ngành hội họa của mình, đấy là một cái sự nghiệp, thì bà thấy là bà đã đi đến cùng cái kết quả bà mong muốn chưa? Chưa, còn lâu, còn xa. Nhưng mà dầu sao, nói rằng tôi tự nghĩ rằng cái trong cuộc sống, trong cái cuộc đời này mà làm về hội họa, tôi đã làm hết sức mình. Tôi không có buông thả, tôi không có gọi là cái gì dừng bước hay là thay đổi mục đích vì một cái gì cả. Thì cái đó thì tôi cảm thấy bản thân tôi được. Và cái người kế thừa cái phòng tranh Lotus của tôi, họ cũng cảm thấy cái đó. Và khi họ kế thừa thì họ rất là vui lòng. Thế thì đó là mục đích là vậy thôi, chứ còn nói là mình thỏa mãn hoàn toàn thì không phải đâu. Chưa đâu, còn lâu. Con nghĩ đây cũng là ý rất là hay. Nếu mà chúng ta cứ phải một mực đạt được cái điều mình muốn, và thực ra cái ý muốn của chúng ta thì nó cũng liên tục thay đổi. Nhưng mà nếu mà coi cái định mức về cái sự bình yên là chuyện là đã làm hết sức, thì con nghĩ là cái này dễ đem ra đong đếm hơn. Có những lúc mình chưa đạt được, hoặc thậm chí là không đạt được, nhưng mà đã hết sức rồi thì con cảm giác nó vậy là được, nó cũng dễ chịu. Vậy là dễ chịu, vậy là mình không có tự hèn với mình. Mình vì những người ai cũng vậy thôi, đêm về là thỉnh thoảng trằn trọc thì nghĩ bản thân mình đã làm được hay chưa. Mà cái đó không nói với ai, chỉ nói với mình thôi. Hôm nay hỏi thì tôi mới nói rằng biết bao nhiêu điều tôi chưa làm được trong hội họa hay là trong cái nghề của mình. Nhưng mà trong thời gian mình 30 năm mình làm triển lãm thì mình không bao giờ rời xa
cái mục đích mà mình đã đến. Đạt được hay không một phần lớn một phần nhỏ, nhưng mà mình vẫn đi đúng con đường mình đã làm. Đấy. Trong cái tập này thì bà có chọn một cái bức tranh mà con đã được chiêm ngưỡng, gọi nó là bức tranh có đúng không hả bà? Bởi vì nó là một cái tổ hợp rất nhiều các cái ký họa của họa sĩ Dương Bích Liên. Họa sĩ này thì rất là nổi tiếng bởi vì nằm trong cái nhóm tứ kiệt đúng không bà? Tứ kiệt đấy. Tứ kiệt. Nghiêm, Liên, Sáng, Phái là 4 người đấy. Đó. Thì cái lý do, nguyên do thế nào mà bà, nó có phải là một bức tranh không hay là bà đã đóng khung và thành bức tranh? Tôi thì do một sự tình cờ tôi mua được cái bức ký họa ấy. Thì cái bức ký họa ấy thì cái người mà bán cho tôi thì rất là thờ ơ. Mà đấy là cái đồ ông ký họa sao ông vứt đi mà. Thế thì tôi bảo ông vứt đi thì ông bán cho tôi. Thế mà nhưng bây giờ Dương Bích Liên quý lắm. Tôi bảo tôi biết là quý, cho nên thì ông bán cho tôi. Thì cuối cùng tôi thuyết phục được cái người có cái bức tranh này bán cho tôi. Thì khi tôi về tôi bồi lại, tôi treo lên. Thì mấy có vài bạn của tôi đi xem. Thì đâu đây có phải là tranh đâu, ký họa vớ vẩn. Thì tôi không nói với họ, bởi vì những người đấy thì mình không nói làm gì. Tôi nghĩ đến cái này. Tại sao bình thường một cái người họa sĩ bình thường ở nước tương đối là đầy đủ thì mỗi cái ký họa, thí dụ vẽ một cái lông mày, một cái khuôn mặt thì vẽ theo bức bỏ đi, vẽ bức thứ hai, cứ thế họ vẽ. Thế tại sao một cái danh họa như anh Liên, như ông Dương Bích Liên mà trên một cái bức khổ bức vào khoảng chừng 1 thước 2, 1 thước thôi mà anh ta có gần 100 cái ký họa vào đấy? Tại sao anh làm như vậy? Cho nên cái vấn đề nhìn và thấy em ạ, tại sao như vậy? Là vì ông không có cái điều kiện vật chất để mà có 100 tờ giấy gió như vậy để mà vẽ. Ông chỉ được cấp, đó là nhà nước cấp cho ông 1 tờ thôi. Và trong 1 tờ đó thì tôi xem cái bức tranh đó tôi quý vô cùng, bởi tôi thấy cái khát vọng ông ấy muốn diễn tả những cái gì lâu nay vào trong đầu óc mình mà không đưa lên hình ảnh được. Ví dụ hôm nào thì mời bạn xem cái tranh đó. Ví dụ ở phần trên ông vẽ 5 cái bàn chân. Vì người ta nói bàn chân giao chỉ, tức là cái ngón cái nó chìa ra những cái ngón khác là như thế này. Đó là người ta ông đọc như thế mà diễn tả được cái đó là phải có 5 cái tờ giấy. Mà ví dụ anh 10 tờ giấy ông không có, ông có 1 tờ giấy thôi. Thì ông bắt đầu ông vẽ những cái bàn chân giao chỉ rất đẹp, nhưng mà cái khác nhau. Cái thứ hai, ví dụ ông mặc ánh mắt ngây thơ trong sáng của một em bé. Thì nếu mà một cái họa sĩ bình thường ở bên Pháp như tôi biết thì họ vẽ cái lông mày cái mắt xong vẽ cái khác. Ông này ông vẽ 5-6 cái mặt những con em bé nó ngơ ngác, mắt rất trong sáng, mà chỉ trong một cái hàng giấy của khoảng chừng 20 phân. Một cái người ham muốn diễn tả những cái gì mình suy nghĩ trong đầu truyền vào ngọn bút, và chỉ có thể cho phép mình viết trên một cái khoảng giấy rất là nhỏ. Thì tôi trân trọng cái công việc ấy. Tôi thấy công việc ấy nó quý quá. Tức là cái khó không bó được cái khuôn của ông ấy. Cái khó làm cho ông ấy càng vẽ càng đẹp lên ở trên cái bức đấy. Cho nên tôi thấy cái bức tranh đó nó vô giá ở cái chỗ giá trị của cái người khi cảm hứng mà được có một cái phương tiện, dù là rất nghèo khổ, có một phương tiện diễn tả được. Thế cho nên là tôi thì tôi quan niệm thế, chứ không phải là cái bức tranh nó không đẹp bằng bức tranh ông Dương Bích Liên vẽ một con gái màu hồng. Hai cái khác nhau hoàn toàn. Một cái là ông vẽ theo cảm hứng người đàn bà, cái này là cái ký họa của ông là gửi gắm cái nỗi niềm suy nghĩ. Ông muốn vẽ một cái người đàn bà đi vào một cái người đàn bà mặc áo quan họ, người quan họ đi vào một cái đình chùa. Ông dùng 1/4 cái vào khoảng 70 phân
ông vẽ cảnh đó trong đó. Nhưng mà ông thấy còn dư một tí cái khoảng nữa, thì một cái khoảng nhỏ này này, thì ông biết làm gì? Ông mới lấy mực đỏ, ông vẽ một khuôn mặt của một ông tượng, cô tượng ở trong chùa, để nghĩ rằng khi mình vẽ ông thiện và ông ác, mình vẽ như thế nào thì ông lại vẽ vào đấy. Tức là cái tờ giấy đó đối với ông là tất cả nỗi niềm, suy nghĩ, muốn biểu hiện. Và vì thế mà ông ấy xem cái tờ giấy đó thì người nào, tôi nghĩ là nhiều người rất cảm động như tôi, cho nên tôi giữ nó. Và tôi thấy đây là một cái bằng chứng của những cái họa sĩ Việt Nam trong những năm gặp khó khăn, không hề ngăn cản cái cảm hứng, không hề ngăn cản cái tài năng của người ta phát triển. Thì mình thấy một cái việc như thế là không cần phải nói nhiều. Tôi có đưa cho một anh họa sĩ ở Viện Hàn Lâm Đức xem bức tranh ấy, ông quỳ xuống, ông hôn cái tờ giấy, ông không nói gì. Tôi cũng không nói với ông, tôi không đủ tiếng Đức để nói với ông, nhưng mà ông nhìn xong rồi anh quỳ xuống, anh hôn, anh nói chữ từ respect là tôn kính. Thì em đã hiểu tại sao mà tôi quý nó như vậy chưa? Con nhìn vào đấy thì con thấy một thứ mà con có lẽ người trẻ hơn ít trải nghiệm hay là ít sờ được hay là cảm được, đấy là thời gian. Con sống trên cõi đời cũng được khối nhưng mà khi mình nhìn vào đấy thì mình mới thấy là, tại vì thường thì mình sẽ quen là nhìn tranh là cái tác phẩm nó cuối cùng người ta đã hoàn thành nó rồi. Đấy. Còn đây là nó cứ như đang động đậy, nó cứ đang vẫn sống, tại vì nó cái cô mặc áo tứ thân đấy rồi sẽ bước vào một cái bức tranh nào đấy, kể cả cái tượng ông ở chùa màu đỏ cũng có thể đã bước vào đâu đấy. Tức là rất là nhiều cái đời sống ở trong. Thỉnh con nhớ có cái mặt con chó nữa. Ở đâu chỗ này chỗ giữa lòi ra một chỗ trống thì lại vẽ. Tiếc quá, đúng rồi. Thì để thấy, mọi người thấy là có một cái thời mà kể cả những họa sĩ nổi tiếng nhất, họ cũng sống trong cái cảnh khốn khó đến mức độ là mỗi cái cm giấy nó như là không có giấy, nó quý khủng khiếp. Nên là mình nhìn thấy toàn bộ cả một cái quãng có khi cả một quãng đời ở trong đấy. Thì nó làm cho con suy nghĩ về một cái việc đấy là mình sẽ có hai cái giai đoạn. Một là cái giai đoạn là mọi thứ đã được đóng khung và triển lãm, với lại cái giai đoạn trước đấy mình chuẩn bị. Và trong cái cuốn sách Khắc đi khắc đến của bà, con cũng thấy những cái giai đoạn đấy nó ở trong cái cuốn sách. Thường thì bà nhớ cái phần nào hơn ạ? Cái phần mà trước khi cái triển lãm nó diễn ra, những cái đêm mà trước khi khai mạc, hay là lúc khai mạc? Thường nó có tùy trường hợp. Thí dụ như tôi đi triển lãm ở Ý, thì khi tôi nhận lời của ông đại sứ Việt Nam tại Ý là ông Lê Khánh Thoại, ông mời tôi sang để nhân dịp kỷ niệm 30 năm, 40 năm gì đó quan hệ Ý Việt Ý đó, ngoại giao Việt Ý, thì ông mời tôi. Thì khi ông mời tôi thì tôi đang ngồi với mấy 6-7 người bạn, thì ai cũng can bảo đem chuông đi đánh cái sứ ấy thì chết. Ý là một cái nước mà nó tranh nó giỏi như thế, nó một cái thành phố có 100 cái bảo tàng đi, mà dân nó là từ mới đẻ ra đã là có tài về vẽ rồi, sao mà dám đem tranh Việt Nam qua mà đọ. Cho nên tùy theo từng nước mà tôi có cái lo âu trước hay sau. Thế thì mọi người nói thế tôi cũng nản, nhưng mà tôi lại nghĩ rằng đây là một dịp tôi có thể đem các họa sĩ chưa hề đi bao giờ sang Ý đến được cái bảo tàng Ý, xem những cái bảo tàng đáng mơ ước nhất của một đời người. Thì tại sao mình lại bỏ dịp này? Nhiều khi đi triển lãm như đánh canh bạc ấy.
Có thể thắng mà có thể thua hoàn toàn. Thế thì tôi mới bàn, tôi nghĩ rằng lúc đó là tôi nghĩ rằng thôi bây giờ chuyến này đi xem như lỗ 10.000 đô la. Chịu lỗ, nhưng mà được một cái là bản thân mình và các cái bạn họa sĩ mà tôi yêu mến đấy chưa hề ra nước ngoài, được đi một cái dịp may mắn các bảo tàng mở ra để mà xem, đồng thời để bù cho biết đâu mình bán được vài bức tranh thì mình để bù được một phần. Thì sau khi cân nhắc lợi hại, ngày đêm suy nghĩ, tôi quyết định đi triển lãm và đem tranh Việt Nam đi. Mình bảo rằng là chưa biết chừng chưa biết chừng. Hai nữa là Việt Nam mình vẽ theo phong cách của châu Âu, nhưng mà Việt Nam mình cũng có vẽ theo phong cách của Việt Nam mình nữa. Thì biết đâu những cái tài năng, những cái ví dụ như tranh lụa Việt Nam là chắc là Ý là có nhưng không nhiều, mình đem tranh lụa Việt Nam sang. Tôi lựa những cái gì mà ở Ý nó hơi hiếm, sơn mài này, tranh lụa, tranh giấy gió này, những cái đó tôi đem đi. Còn sơn dầu tôi hạn chế, sơn dầu mà không địch nổi với người Ý. Thì đó là cái sự mà tôi nói với em rằng khi mà trăn trở trước khi đem triển lãm thì cái thời gian mà tập trung lo lắng vui buồn như thế nào thì là tùy theo mỗi nước. Ví dụ tôi đang Singapore thì tôi đem ông Hào là tôi yên tâm là có người mua. Tôi đem anh Đinh Quân là yên tâm vì tôi biết người Singapore thích như thế nào. Sang Ý là cái thời gian tôi lo lắng nhất. Nhưng mà cuối cùng thì trái lại cái lo lắng của tôi, người dân ở thành phố Florence hay là ở Venice thì lại rất thích tranh Việt Nam. Nó có cái gì đó, nó ngộ nghĩnh, nó không biết cái gì. Nhất là tranh lụa thì họ mua hết. Thì đó cũng là một cái mà mình phải nghiên cứu thật kỹ cái nơi mình đến, và mình lựa những cái gì ở bên đó họ ít thì mình đem qua. Chứ không phải là mình thấy ở Việt Nam mình có cái ông này vẽ sơn dầu rất đẹp, ôi tôi đem sang đến bên đó họ cũng thường. Nhưng mà đem một cái tranh lụa qua, tranh lụa mà vẽ ở trên nước em ạ, vẽ xong lại lau đi để cho nó động lại ít lâu là lại vẽ được vẽ 20-30 lớp tranh lụa. Thấy một cái vườn mây nó óng ả nó bay như thế này, thấy những con ngựa ở bên một cái bờ suối như thế này, người Ý họ rung động, và họ thấy ở đấy một cái gì mà họ không tìm thấy được ở sơn dầu. Thì đó là vậy, mình tìm được vậy là mình thành công. Tức là có, nói chung là trong cái canh bạc đấy thì là phải đợi đến lúc mở bát ra thì mới biết là thắng hay thua. Còn có những nơi mà thực ra là bà không có lo về cái triển lãm nhưng bà lo trước đấy đúng không ạ? Lo tiền. Lo tiền, câu cáo gạo tiền. Lo tiền, lo đem cái gì. Bởi vì không thể tưởng tượng được là các họa sĩ Việt Nam buổi sáng ăn cơm ở Việt Nam, buổi chiều sang Singapore, hôm sau là Singapore đi có 2 tiếng đồng hồ. Sang rồi thì tôi có dặn rằng thế này, ở bên Singapore rau muống nó đắt lắm. Rau muống nó đắt hơn thịt, hơn tôm, hơn cá. Cho nên các em, các cháu có sang với tôi thì đừng có đặt cái món rau muống. Tại rau muống mình nhà mình ăn rồi. Vâng ạ. Đến lúc mà đặt món thì đặt 2 dĩa rau muống. Thế mình đau lòng quá, 11 đô la tôi còn nhớ mà. Tôi bảo trời ơi, sao mà đặt cái rau muống làm gì? Vì tôi phải chắc chiêu từng xu, tôi đâu có tiền nhiều, tôi muốn cho họ đi thôi. Thế nó bảo rằng thèm rau muống quá. Một cái rất là lạ lùng là như vậy. Và người Việt Nam, người ít đi nước ngoài, không thể ăn món gì khác ngoài món Việt Nam. Họ nói rằng sườn nướng, thịt băm, bánh mì, xúc xích, pate không bằng chai nước mắm. Cho nên rằng là đi với họa sĩ Việt Nam phải biết rằng có những người Việt Nam không quen được ăn món Tây. Và lúc đấy cái vali của bọn tôi, nếu mà tôi đưa cái danh sách cái vali của bọn mình, quần áo thì ít mà nước mắm, tỏi, ớt, đường, mì bột ngọt rồi thì nhất là mì gói rất nhiều, 2-3 thùng đem theo. Đến nỗi qua họ buồn cười như là lạ, nhưng mà
mình là như vậy. Thì lúc đầu tôi cũng cáu lắm, vì tôi nghĩ tại sao là như vậy, nhưng mà sau mình nếu người ta quen như vậy rồi thì phải chịu. Và em nói lo cái gì, là một trước chuyến đi là lo một cái vali thật to, trong đó là thức ăn thức uống là phải đầy đủ hết, để khi sang bên kia nếu không có quán ăn Việt Nam thì lập tức phải mở cái đó ra. Đấy, ai cũng, các bạn trẻ bây giờ chắc là buồn cười, nhưng mà cái thế hệ chúng tôi đi đâu hồi xưa rồi, họ cũng ít đi đâu, không ra nước ngoài, thì cái lo lắng rất là cụ thể bảo đảm sức khỏe cho anh em là bằng cách phải đem thức ăn Việt Nam đi theo. Đấy, như vậy thôi. Con nhớ có câu chuyện ở trong sách là mang cả chanh đi trước. Đầu tiên là hình như xách tay chanh đi, xong rồi sau đấy tưởng là bị bắt lại vì chanh, nhưng mà thực ra là lo cái chai nước mắm bị lộ hơn, đúng không? Đúng rồi. Nghe nó càng lục mình càng đau lòng. Thì giấu một chai nước mắm trong đó mà chỉ sợ nó thấy nó. Thì lúc đó cho đi một cái cảm ơn nó mà mừng ơi lắm mừng. Con thấy trong sách thì là một tổ hợp những cái sự khó khăn vất vả. Nhưng mà lúc đấy khó nhất ngoài chuyện tiền thì còn là cái gì nữa? Khó là cơm áo gạo tiền. Cơm áo tiền khó hết. Cái đó là cái khó nhất. Cũng may là những họa sĩ mà tôi chọn đi, các em ấy, các cháu biết đều. Cho nên khi mà có tiền thì tôi đưa đi ăn đàng hoàng lắm, tiệm ăn này kia rất đàng hoàng, hoặc cho đi thăm bảo tàng này. Ở Pháp tôi cho đi Hà Lan, đi Ý, đi Bỉ, đi Hà Lan, rồi thăm bảo tàng Hà Lan. Qua Mỹ đi thăm tất cả bảo tàng ở Washington DC. Nghĩa là tôi rất là, có thể nói là mình rộng rãi. Nhưng mà khi không có tiền, tranh bán không được, không có tiền, thì tôi họp lại, họp như là cái nhóm làm phim các em, bảo là hôm nay tao còn có chừng này tiền thôi chúng mày ơi. Thôi bây giờ thì ăn bánh mì tay cầm, tức là mua bánh mì xong vào tiệm mua pate xúc xích hộp, rồi ra bỏ cái đó vào ăn như sandwich vậy, có được không? Thì phải nói rằng rất cảm động là các cháu nó rất vui vẻ, và chúng tôi rất nhiều buổi là phải ăn như vậy. Hay là uống cà phê thì ly cà phê ba bốn con đắt lắm, nghĩa là không phải đắt lắm nhưng tôi không đủ tiền, vậy cho ba đứa chia nhau ly cà phê cũng được. Hay là mua cái gì ăn mà nếu tôi không đủ tiền, tôi bảo không đủ tiền thì hôm nay phải chia nhau đi, thì mọi người đều chia. Thế vì cái mục đích của tôi chính á, các bạn hãy tin tôi nói đúng, là tôi không có muốn phải là kiếm tiền, mà tôi muốn có dịp đưa những cái họa sĩ chưa biết, chưa hề ra khỏi đất nước, hoặc là những họa sĩ mà tài năng chưa ai biết đến, tôi muốn đưa họ đi để mở cho họ một cái tầm mắt, bảo rằng đây này, tranh không phải chỉ là ở Việt Nam, mà đây này, bảo tàng này mà kia, đi thăm Van Gogh như thế nào, đi xem Gauguin như thế nào, đi xem những cái bậc tài danh các nước nào, để cái tầm mắt của họ mở rộng ra. Cái mục đích của tính của tôi là như vậy, cho nên là tôi không ngại khó khăn mà đi. Ở nhà bảo chắc bà này bà đi bà giàu lắm, không phải đâu, về có khi lỗ, nhưng mình lãi được cái phần này. Và ví dụ như là tôi có 7-8 họa sĩ mà tôi đưa đi, thì từ cái khi mà không ai biết đến, bây giờ những họa sĩ ai cũng thành danh. Tôi cũng muốn là có một ngày tôi tập hợp anh em lại trong cái ngày lễ ra mắt sách của tôi á, để anh em họ tự nói thì mới hiểu rằng là, biết rằng là tôi không phải cái công, vì tôi làm tôi không cần công gì cả. Họ biết rằng là từ cái khi mà chưa được mở tầm mắt đến khi mà mở tầm mắt ra thế giới, nó khác nhau một trời một vực. Thì đó là cái mục đích. Còn cho chính cá nhân bà thấy bà lãi nhất là gì ạ? Tôi lãi nhất ấy, tôi làm cái nghề này vất vả nhưng tôi lãi nhiều lắm. Cái lãi nhiều nhất của tôi là người yêu tranh, yêu mỹ thuật, mà có dịp đi rất nhiều nước, bằng cách là mình đi không phải là mình đi theo du lịch, mà mình đi vừa kiếm tiền để vừa được xem. Và đồng thời như vậy mình để giúp những cái họa sĩ cũng đi cùng với mình, họ nhìn thấy
và sau đó thì họ phát triển tài năng. Cho nên rằng là nói rằng lãi nhiều hơn lỗ. Con lại quay về chủ đề tình yêu một chút, tại vì mình nhắc đến những cái khái niệm về thời gian trước hay sau triển lãm thì con nghĩ nó là những cái khoảng thời gian khác nhau. Trong cuộc đời bà thì nổi tiếng là có 2 chuyện tình. Và con thấy cái thời gian của 2 cái chuyện tình này nó rất là khác nhau. Có những chuyện tình kéo dài đến mấy chục năm bà chung sống cùng chồng bà, nhưng có những chuyện tình dường như nó chỉ trong tâm tưởng, thực sự nó được diễn ra có thể là rất ngắn ngủi. Đấy. Thì con không biết là nếu không phải thời gian thì cái gì làm nên giá trị của chuyện tình yêu? Cái câu hỏi này nó hơi khó. Bởi vì cái giá trị của tình yêu như là cái gì tạo nên á, là hoàn toàn là cái phần cảm nhận của mỗi cá nhân. Không thể đem cái chuyện tình yêu của A mà nói rằng B cũng như vậy. Hay là tôi rất ghét những cái người mình là A mà mình cứ phê phán ông B, mình có biết ông là yêu như thế nào. Không bao giờ tôi phê phán một cái người nào khác bảo cái con này nó bỏ chồng, cái thằng kia nó bỏ vợ. Anh không ở trong hoàn cảnh của người ta. Tôi can các anh mà khi nghe nói mà đối với tôi nhá, nghe nói thế tôi cắt ngay đó thôi, tôi không nghe đâu. Tại vì cho nên cái câu này á là cái tình của một tình dài, cái tình nó gọi là tình nghĩa, nó khác. Ví dụ như tôi là cái mối tình đầu và cái mối tình thứ hai của tôi, thì cái mối tình đầu là cái mối tình trong sáng, ngây ngất của buổi ban đầu, ngây thơ. Cái sau là cái tình nghĩa đậm đà, có con, có cái, lo lắng này kia. Thì không thể nào nói rằng cái nào hơn cái nào. Bởi vì sao? Tôi với anh người tình yêu đầu của tôi là anh Nam thì chúng tôi yêu nhau xong rồi không lấy được nhau rồi thì sao rồi? Anh ấy lấy vợ, tôi lấy chồng, anh ấy lấy vợ xong. Mấy chục năm như vậy. Thì mọi người đều lo việc của mình cơ, chứ không phải lúc nào cũng đâm đắm nghĩ đến ông đâu. Nhưng mà khi anh sắp mất thì anh viết một cái thư cho tôi. Anh bảo Phượng ơi, anh bị ung thư. Anh muốn những ngày cuối cùng của anh được ở bên em. Anh ở Hà Nội mà. Thì anh xin vào bệnh viện Thống Nhất để anh điều trị, để anh ở cùng mình. Thì khi tôi nhận được cái thư, tôi bước vào bệnh viện Thống Nhất thì tôi thấy anh nằm, mặt đã bắt đầu hơi vàng vàng, người vẫn còn tỉnh táo, người vẫn vàng. Thì tôi nói thật là tôi không muốn về nhà, tôi không muốn gặp anh Hoàng nữa. Tôi muốn ngồi ở một cái góc nào đó thôi. Tự nhiên cái gì đó nó vào ghê gớm lắm. Và sau đó thì chúng tôi săn sóc lẫn nhau rất nhiều. Anh Hoàng, chồng tôi cũng đến, rất là đàng hoàng. Nhưng mà cái hôm mà anh hấp hối ấy, thì anh cầm tay tôi và nói cảm ơn em. Lúc ấy là tôi muốn chết theo. Kinh khủng, tức là mối tình nó có đến gần 80 năm, 90 năm rồi. Tức là năm mình 16 tuổi, mà năm mình 90 tuổi là cũng 80 mấy năm rồi. Vậy mà cái lúc ấy là hoàn toàn không nghĩ gì hết. Và chỉ nghĩ có lẽ mình chết theo được. Thì cái đó là để nói rằng là coi trọng cái nào thì chắc là khó nói. Nhưng mà có những cái lúc nhìn thấy cái người mà mình đã, tuổi trẻ của mình là cái giấc mơ của mình là cái đẹp đấy, mà anh bảo rằng em ở lại, cảm ơn em. Khó nói thì lúc ấy kinh hồn. Tôi sau này tôi có nói với chồng tôi cái chuyện ấy, anh cũng rất là thông cảm, tôi không giấu. Lúc đấy thì đúng là thời gian chẳng có ý nghĩa gì, con nghĩ là chỉ có khoảnh khắc lúc đấy thôi. Không phải là mình tôi, chắc có lẽ nhiều người khi gặp lại cái người mà mình đã dồn hết cái mơ tưởng, mơ mộng đời đầu đời mà, khi gặp lại chắc là căng thẳng. Với lại em ạ, cái này nữa, mình ở với ông chồng, buổi sáng thấy ông ngủ ông ngáy như thế nào
thấy cái tất cả cái sự không không giấu giếm của một người đàn ông đối với người đàn bà, hay người đàn bà đối với người đàn ông, thì nó không thể đẹp bằng những cái gì mình mơ mộng về một con người mà mình đã từng có yêu đương này kia. Nó khác. Cái tình của cái người mơ mộng và cái tình thật của vợ chồng nó khác nhau. Cho nên rằng là nhiều khi cái thực tế này nó làm dẹp mất cái tình yêu nồng cháy đi, mà cái hình ảnh của người mà mình mơ mộng đó. Chứ còn nhiều khi thực tế lấy ông kia chưa chắc đã tử tế bằng ông này. Nhưng mà đó là cái mà mình nghĩ rằng cái nào hơn cái nào, hay là cái nào như thế nào thì khó nói. Nhưng mà những kỷ niệm nó gợi lại thì cái sự mà thương nhớ nhau mà, thì tôi nghĩ rằng là đối với tôi thì cái mối tình đầu hay cái tình nghĩa vợ chồng khó phân biệt lắm. Bà, con có một cái băn khoăn. Con biết là giống hệt như hai mối tình của bà, mối tình đầu và cái mối tình nghĩa rất là sâu nặng vợ chồng, thì mọi người hay chia làm hai kiểu. Một là những thứ mình mơ mộng, nó làm cho con tim mình nó đập nhanh. Đúng rồi. Và sẽ có một cái mối tình khác là nó tạo ra một cái sự yên bình. Dòng sông chảy qua êm ả. Và con luôn có một cái câu hỏi trong đầu mình là liệu có một cái mối tình thứ ba, một kiểu thứ ba nó có cả hai cái kia không bà? Tôi không hiểu, tôi không biết là có hay không, nhưng bà sẽ là bà tin là nó sẽ là một hoặc hai chứ không có ba, hay là bà nghĩ là sẽ có một cái thứ ba tồn tại? Tôi nghĩ rằng là tại sao lại hạn chế một con người 2, 3, 4 năm? Tôi thấy không có gì mình hạn chế cái đó. Còn trái tim con người nó làm gì mà mình lại chia như 3 phần 4 phần được, không có cái chuyện ấy. Thì có thể một cái người nào đó, theo tôi nghĩ, người ta có thể là tình yêu đầu đời, sau đó tình yêu vợ chồng, chán chồng, yêu một người khác, rồi yêu một người khác, rồi yêu một người khác. Thì cái chuyện đó là chuyện tùy con tim của mỗi người, đừng có suy đoán họ. Nhưng mà bản thân mình có tán thành hay không thì mình không tán thành. Cái hòn đá mà mình lăn mãi không bao giờ có rêu hết. Thì tức là nếu anh cứ cuộc tình mà anh cứ trao như đỉnh tennis vậy mà, thì chắc là không, nó là cái gì chứ không phải là tình yêu. Đấy. Tình yêu phải có rêu đúng không bà? Tình yêu là đá phải bám rêu, nó cây nó bám rêu nó mới lâu chứ. Bảo là cái hòn đá mà lăn nhiều quá nó không có rêu. Và con cũng nhớ một câu mà bà nói trong một cái bữa ăn tối có cả anh đạo diễn Trần Anh Hùng ấy. Bà nói là tuổi trẻ là phải yêu để lúc già có cái mà nhớ. Bà có ước là bà yêu nhiều hơn hay không ạ? Về già có nhiều chuyện để nhớ hơn. Đây không phải là ông cha để tôi thú tội. Thì những cái chuyện mà rung động mà, thì một con người làm sao mà tránh khỏi những cái đó. Nhưng mình rung động như thế nào để mà gia đình mình không bị tổn thương, con cái mình nó nên người, thì chắc là tôi nghĩ rằng là không ai ngăn cấm mình làm cái đó, hay ngăn cấm mình rung động những cái đó hết. Nhưng mà làm sao trong cái lý lẽ của mình giữ được cái nền tảng gia đình cho nó tử tế. Đừng có vì thế mà con cái bỏ lơ rồi chồng con phẫn nộ đau buồn, thì cái đó thì không nên. Chứ còn con người mà nhiều chuyện lắm, nhất là nghệ sĩ. Thế thì bây giờ bao nhiêu thời gian trong ngày của bà là để nhớ về những chuyện trong quá khứ? Nó có chiếm nhiều thời gian của bà hay không ạ? Cái thời gian nhớ về tình xưa của tôi, nói thật bây giờ tôi chỉ nghĩ đến mấy cuốn sách của tôi là chính. Bây giờ nó đã có một cái tập trung. Mình muốn quên cái việc mình bán phòng tranh đi. Vì cái bán phòng tranh đối với tôi nó đau đớn lắm. Không khác gì dứt một mối tình đâu, dứt một đứa con đâu, chứ không phải nói là đơn giản. Nhiều khi tôi đi qua cái nhà 67 Pasteur, cái chỗ rồi
tôi phải đi vòng, tôi không dám đi qua nữa, chứ không phải là đơn giản. Tức là mình nghĩ đến cảnh rộn ràng, tranh vào rồi làm nâng đỡ được anh họa sĩ nào vui vẻ như thế nào. Bây giờ mình hết mấy cái đó đi, mất hết, mất hoàn toàn, không phải là điều dễ dàng. May mắn cho tôi là tôi dồn được vào việc viết, chứ nếu mà tôi không viết được thì có lẽ tôi sẽ cô đơn đấy. Nhưng mà may quá mình dồn được việc viết, cho nên bây giờ cái mình lại bắt đầu dồn vào đây, tâm sức, lo lắng, suy nghĩ vào đây. Chứ còn những cái chuyện kia cũng lớn rồi, thời gian nó qua rồi. Hai người mà mình yêu đợi thì cũng đã mất rồi, mất mấy chục năm rồi, thành nó cũng mất dần cái đó đi. Và bây giờ tập trung vào cái này. Tôi nói thêm một cái chuyện nữa. Tôi có một bà bạn, chị này rất nổi tiếng này, chị là diễn viên Trà Giang. Thì em ấy là có người chồng là anh Bích Ngọc. Anh Ngọc là làm ở trường múa. Thế thì anh Ngọc chết đột ngột. Chị Trà Giang là bị bơ vơ kinh khủng, hầu như là mất phương hướng hoàn toàn. May quá chị lại đi học hội họa và chị vẽ tranh, thì và vẽ sau này vẽ đẹp, và chị nói rằng hội họa đã cứu đời chị. Thì tôi nghĩ rằng cái trường hợp tôi cũng như của Trà Giang là cái vì viết văn đã cứu đời tôi. Cái điều con hâm mộ nhất về bà là lúc nào bà cũng chuyển động. Lúc nào bà cũng nghĩ ra một cái việc gì đấy để bà làm, đúng không? Có phải bà luôn như thế không? Và hình như là bà cũng đưa ra cái lý thuyết là bà sẽ hình dung cái giờ phút mà chia tay cuộc đời là phải đang trên sân khấu, như một cái người nghệ sĩ đang ở trên sân khấu, đúng không? Thì công sư nói em ơi đừng tuyệt vọng mà đấy. Đấy. Thế lúc bà nghỉ ngơi là lúc nào ạ? Lúc bà nghỉ ngơi, lúc bà không có gì để làm. Tức là bà cũng coi tự cho mình một cái kỷ luật là buổi sáng dậy, sau khi tập yoga, tập tành xong rồi, ăn sáng xong rồi thì ngồi viết chừng 3 tiếng, ăn trưa, ngủ đến chừng 2 giờ, 2 rưỡi dậy thì bắt đầu đọc sách 2 tiếng. Đọc sách 2 tiếng, xong rồi viết thơ, nhắn tin, xem Facebook này kia. Rồi sau đó là đúng buổi tối thì tôi xem phim qua Netflix, xem từ 6 giờ rưỡi. Lúc ấy là tắt máy điện thoại thôi, không nghe gì nữa hết, và chỉ để làm xem phim. Netflix xem đến 9 rưỡi là đi ngủ đều đặn. Và cố tập cho mình như thế. Có những cái lúc buổi sáng tôi dậy vì đêm hôm qua xem phim nó ảnh hưởng, mình dậy không nổi, nó mỏi lắm, còn mệt lắm rồi. Thế thì cái cháu Mai là cái cháu trong ông tôi đấy, nó thôi bà ngủ thêm đi. Bà không, gắng hết sức, cái thân già này đau lưng, mọi người dậy làm đúng cái việc hàng ngày mình đang làm. Thì tôi thấy rằng là cũng là một lời khuyên nữa là bao giờ mình cảm thấy mình lười mà chống lại. Cái tuổi già như tôi mà bây giờ bảo thôi bây giờ nằm nhà thì tôi chỉ nằm chừng 2 tháng là nằm luôn đấy, chứ không có nào dậy được nữa đâu. Nhưng mà mình bảo là mình còn sống, mình phải làm việc, mình phải viết văn đấy, giờ thế là mình bắt đầu ngồi dậy mình làm, thì y như rằng là tự nhiên là nó qua được cái cơn lười do bệnh tật ấy đi. Thì không biết người khác là như thế nào, nhưng mà tôi thấy tôi làm thế tôi thành công. Và một ngày của bà vì thế thì nó sẽ lại nhanh hay chậm ạ? Hay nó vừa đủ? Tôi không ngờ một tuần nó đi qua nhanh đến như vậy, đến mới quay đi quay lại đã thấy hết ngày rồi. Tôi chết, hôm nay thứ mấy rồi con? Bảo hôm nay thứ 6. Tôi bảo trời ơi, mới thứ 2 mình mới như thế mà thứ 6 rồi. Thì giờ qua mà tôi để bây giờ để bị hạn chế thì giờ cho không như các bạn, tôi còn có 5 năm nữa thôi. Thành ra thì giờ nó lại càng nó lại càng thấy nó nhanh quá. Nhưng mà sao lại là mốc 100 ạ? Thì 100 này phải quy luật như thế. Mình cũng cảm thấy mình cũng mệt mỏi rồi chứ đâu có phải là cái sự mà cố gắng tươi tỉnh hay cố gắng làm việc, làm cái sự cố gắng thường xuyên thôi. Chứ còn nếu mà để nguyên cho cái bản chất của một người già 95 tuổi thì nằm dài đắp chân chỉ vài tháng là đi. Nhưng mà tôi không muốn như thế. Thế bây giờ con hỏi một câu nó hơi... Bà nghĩ là
bà suy nghĩ nhiều về thời gian đã sống hay bà suy nghĩ nhiều về thời gian mình sẽ ra đi ạ? Tôi xin nói thật với em rằng thế này, xin nói rõ với em là thế này. Tôi cố gắng, tôi sợ chết vô cùng, nhưng tôi cố gắng làm sao cái sự ra đi của mình nó nhanh chừng nào là tốt chừng đấy. Và cái chúc thư của tôi vẫn là sau khi tôi mất rồi, không có được làm mồ mả, không có một cái gì hết, và rắc cái xương của tôi vào sông Hương. Tôi đã nói với cả nhà tôi như vậy rồi. Tôi chuẩn bị cái chết của tôi nhẹ nhàng, và tôi cấm các con tôi là không có được để hài cốt gì trong nhà, mỗi nhà một cái ảnh, thế là xong. Cái nhớ không phải là do thấy cái cục xương ấy, mà nhớ là do cái hình ảnh thôi. Tìm một cái ảnh đẹp để đấy cho gia đình coi. Còn bây giờ mình tập trung vào cái thời gian mình sống cho nó thật là trọn vẹn, không tiếc một cái giờ giấc nào của mình. Cái đó mới là cái hay. Cái đấy quá hay bà ơi. Nhưng mà từ lúc nào thì bà đã nghĩ về khoảnh khắc mình sẽ ra đi ạ? Tôi nghĩ từ khi mà tôi thấy anh Nam ra đi. Khi anh Nam bắt đầu bảo là thôi em ở lại, và khi con trai anh ấy cúi xuống, nó gỡ cái nút áo, nó bảo là hình như là phải cắt cái nút áo gì đó, cái tục lệ gì đấy, nó cắt cái nút áo của ông đi, thì tự nhiên tôi muốn đi theo. Và lúc đó mình cũng nghĩ mình làm sao ra đi cho nhẹ nhàng. Và tại vì gia đình tôi là để gia đình có đất, có nơi ở đây to lắm, đẹp lắm, là đi thẳng cho tôi một cái mộ rồi nhé, mà tôi không có dùng mộ làm gì. Con cái nó nhớ tôi hay là gia đình bạn bè nhớ tôi thì nghĩ đến mình là mình được rồi, chứ tôi không muốn đến mộ rồi thì mọi người xung quanh cười nói này kia, cái mộ nằm yên lộ đấy thì không làm gì hết. Tôi không thích. Và mình nghĩ rằng là mình ra đi mà xương cốt nó theo được một dòng sông mà, thì mình lại tiếp tục được viễn du mà không cần xe cộ gì hết. Dễ chịu hơn. Wow, con chưa bao giờ nói về sự ra đi và cái chết với một người lớn tuổi hết. Con chưa có dịp bao giờ. Và con cũng thấy nó là một cái mà người ta cứ tránh nói đến ấy. Nhưng mà đúng như bà nói là giống như mình nghĩ đến cái điểm kết đấy luôn đi. Còn lại là thời gian mình sống. Đấy, cái đó là cái chính. Sống một ngày là ý nghĩa một ngày. Không có thời gian, không có để cho nó phí đấy con. Tại vì tôi rất sợ những người bảo là thôi mình già rồi mình chờ chết đó. Không, tại sao mình chờ nó phải chờ mình. Mình lại chờ nó. Không bao giờ. Đấy thì cũng là một cách, theo tôi nghĩ là một cách suy nghĩ tích cực để cho mình sống vui hơn, để cho mình không làm khổ xung quanh. Tại vì tôi đã biết có nhiều bà bạn tôi đấy, con cái nó rất khổ vì bà bảo thôi tao bây giờ tao sắp chết rồi để kia, con cái nó lo lắng mà nó không biết làm gì, thì mình đừng bao giờ là một cái gánh nặng cho nó. Tôi sống có mấy đứa con nhưng tôi không ở cùng, để cho chúng nó tự do. Tôi ở với người làm để cho mình cũng tự do của mình, nhưng đồng thời chính là không muốn con cái nó thấy hình ảnh đau ốm cái gì của mình cả, thì sợ nó buồn. Con không biết có liên quan không, nhưng tự dưng con nghĩ một câu. Theo bà thì sống là để yêu hay là yêu là để sống ạ? Nếu mà sống mà không yêu thì sống làm gì được. Nhưng mà không phải yêu để sống, sống để yêu. Sống để yêu mà không phải, tôi không nói tình yêu nam nữ, sống để mà lúc nào cái con tim của mình nó phải rộng mở trước tất cả mọi người. Thí dụ thấy cái hoa này đẹp này, thấy cái nhà hàng này trang trí toàn hoa trắng rất có lịch sự là mình thích. Tôi thấy đó là đáng sống, chứ còn không phải là sống để yêu. Yêu để sống thì tôi thấy rằng hơi ngạc nhiên, bởi vì yêu để mà sống nó khác với sống để mà yêu. Con chỉ nghĩ ra xong con hỏi rồi, con không. Wow.
Thì mình xin được chia sẻ những cái khoảnh khắc này, đôi khi mình cũng không biết nói gì. Và con biết là cái thời gian mà được ngồi với bà nó rất là quý giá. Cái này con nghĩ là con chia sẻ cho tất cả các khán giả của Vietcetera. Và con thấy thật là vui là con đang trò chuyện với bà có gần 2 năm trở lại đây, từ gánh gánh gồng gồng. Và cái điều đặc biệt là thì mình gặp bà lần đầu tiên là trên đường đi Pháp. Con vẫn nhớ là con đến nhà bà, con cầm theo cái vali rồi bà đưa cho cuốn sách, và trong cái chuyến đi đó con đọc. Về thì phỏng vấn, từ đó đến nay. Và hôm nay được trò chuyện một cái chủ đề trong Yêu Lành. Cái season này bà sẽ thấy là con cũng không biết bà sẽ nói gì trước, cho nên là chủ đề con cũng rất là tôi cũng lo lắm cô à. Tôi cũng lo lắm, tôi biết cô này cũng hỏi hát múa lắm cho nên Và hôm nay thì con tự dưng con nghĩ thôi, là qua cái buổi ăn trưa của mình đến cái chiều quay thì con nghĩ nhiều về thời gian. Con nghĩ về cái tâm thế của bà ở một cái người ở tuổi 95, nghĩ gì để tình yêu. Và con thấy thật là vui khi đến cuối buổi thì cái mà con cũng nhận được nhiều nhất là đúng là sống để yêu. Tình yêu là trao đi, là nhận, là mọi thứ trong ngóc ngách bao cuộc sống dung của mình. Tình yêu là mình làm cho người mình yêu hạnh phúc hơn, chứ không phải mình làm cho họ khổ hơn. Cái đó thì ngay cả tình yêu đối với người nam giới khác giới, ngay cả tình yêu đối với họa sĩ, ngay cả tình yêu đối với những người trong nhà, tất cả như là mình cho đi, nhận ít thôi. Đừng có ý nghĩ là chiếm hữu. Cái đó là một cái nguy hại cho tình yêu. Khi anh đã bắt đề chiếm hữu rồi là anh mất nhiều lắm. Tại vì em nên nhớ rằng là mỗi con người là một cá thể, không ai có thể là hai mà một hết. Nói là nói dối. Hai là hai. Đến khi anh bắt người ta phải hai là một là anh tiêu diệt tình yêu. Cái đó mình thấy rất nhiều rồi, và cuộc đời cũng dạy cho mình như thế. Mọi người nhớ nhé, tình yêu là sự bao dung. Con cũng nhớ cái điều này. Khó lắm nhưng mà gắng. Dạ. Con thở là con gắng. Con cảm ơn bà rất là nhiều đã đến với Yêu Lành. Xin được cảm ơn tất cả các khán giả. Mọi người sẽ thấy là mình sẽ ngẫu hứng, mình trò chuyện về mọi thứ. Nhưng mà cuối cùng, cái điều quan trọng nhất của Yêu Lành là đưa ra một số những cái giải pháp, một cái gì đó để bạn có thể tìm thấy cái sự yên lành ở trong tâm hồn. Nói như bà ấy, cho đi cũng là một cách tìm thấy bình yên trong chính mình. Nên là cảm ơn tất cả mọi người. Con cảm ơn bà. Và chúng ta sẽ còn một cái tập nữa để dành để trò chuyện. Bây giờ thì trời cũng đã tối, cơn mưa vẫn nặng hạt hơn mang lại một cái sự buồn man mác. Nhưng mà đôi khi thời gian nó là một chút buồn, một chút vui, lúc nhanh, lúc chậm. Chúc mọi người luôn yêu lành. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.